Chúng mình xuống này đó này, chúng mình nhầm một đòn tí đấy hay là dốt. Ngày này dương về VZN một đòn. Và mà ngày môn Page Cambodianstreetwear và Page nó có chỉ Page mối đài như vậy MP outfit cái slip pad bao dù ở Tây dù ở chôn Khmer dương ấy là ấy có asa phong mền tên hay có ban tại tôi mà nhầm tha có ban collab ai môi đài Cambodianstreetwear collab chỉ môi nắng VZN Phnom Penh là ngày vì brand nắng cứ chỗ này hay có ai cả nắng do mà nhầm review đam bay này tao khi mơ pi quality pi ở này này cái bỏ quạt ok tao lấy vô cái mơ tao khi ngay này đó này ní cứ chia cả ai po VZN Phnom Penh đại collab chỉ môi năng Cambodianstreetwear ok tao lấy những chỗ từ mơ thành khung với ta vì mình cái này ok ní cứ chia sầm mì muối và nó không nó phải chỉ mình này cái chỗ bạc mười sẵn ok cứ miền Tây này Tây mà còn đã nó đại ha VZN Cambodianstreetwear version Cambodianstreetwear Tây muối ní đã VZN Phnom Penh VZN là ấy cứ miền 7 hoặc nó cứ miền 7 8 hay là ní cái chỉ thon mì thon mà đa thế là nhầm tục viên là cái điện sẵn ok ta lên xâm chạm mà đâu nhầm xâm vậy cái lại niềm tiếc tam bắt tới Cambodianstreetwear có Page bao quát cứ nhầm vậy một lần chứ có poppy outfit đòi chẳng tới con miền cầm nặng môi tha có cô tại tranh brand clone anh môi làm bay lướt tôi bị say streetwear sọc mai căn tờ lang tới chứ ok có ban collab chỉ môi năng VZN Phnom Penh anh chỉ bán tha sau cả tờ thế VZN Phnom Penh là sau cả cốt thoáng năng bạn có collab tranh chỉ cả năng muối hay VZN Phnom Penh nó cứ không nơi trong ca trong robot bọc Cambodianstreetwear này lấy dân cho mơ cái với tao miền sắc này là bị make hay là bị make hay miền detail cái khác là nhôm thử thì bỏ hẹp nét ở cái này đằng ok wow lỗi khác mình tên ba nơi lời ní kêu mình thấy mình đã chơi mình đó những người sẵn rồi ấy rồi á ok ta lại dân vậy vì này khăn mục này cả ai vì này khăn mục này cả ai cứ dân khơi tha miền anh gì ta so ông lễ đại dương an tha Campuchia là ngày hay là khăn còn mà so Campuchia nó cứ xe đã tha Cambodianstreetwear x VZN Phnom Penh hụt hay bắt tọt mót dương miền hụt bỏ lương ní cứ chia hụt panty bờ tây Campuchia dưới bà hay xâm nhập lệch tu nó lại ní nó cứ chia tây cả là po ở bờ tây Khmer dương tọt mỏng mua là hết ấy bạn khang Cambodianstreetwear có vô bỏ xoay mà đã lừa so Campuchia nâng xung chung vĩnh panty bờ tây Campuchia cứ bỏ xoay cứ có đồng nàng ao smart strong son là phiếp ai kể nâng ngày cứ xâm nhập bờ tây Khmer dương nâng ngày hay xâm nhập bỏ lương nó biết cứ đồng nàng ao sự đây sốc nâng phiếp này đã được bọc chỉ chung Khmer nâng ngày cứ miền phần nâng tế xâm nhập logo khang mục ok ta hỏi lời dương mà mơ cái logo này khang khỏi như vĩnh logo này khang khỏi nó vĩnh cứ đồng nàng ơi đờ miền hụt tung chuyện miền hụt panty bờ tây Khmer được cái hay nó lơ panty bờ tây Khmer nó cứ miền bờ an tới đôi chỉ khai krong thì môi này bờ tây Khmer tầng ó cứ miền mà phải prime khai krong tầng ấy ní nên ở đây mơ tới thế nhỉ lôi claim miền tên nhôm sờ lạnh cả design mà cốt hay cốt miền khô tụi muối ba này còn đặt heavy unset nhỉ còn đặt heavy unset Phnom Penh nè tập phần nè ok hay xem đẹp size ní cứ size ok cứ miền phần nắng to theo khe là giờ mà bị second net cột vinh xem đẹp second net cột vinh nhôm hiện ao rang từ đo 4 bà tay sạch ní mua hai đấy bây giờ mà đo 4 nhôm miền làm tha anh là bọc tận tịch tới vì anh là día là ấy vì anh là gì hay xem đẹp mùi tiết nhôm mọt lạnh mềm nhôm mọt lạnh phần tay còn được tha p là có dương print trắng cứ thời điểm bệnh như tháng nóng kẻ tôi vì ở tôi chạm bệnh như luôn và tay với chỉ bành hé là đó khi acting oversize bàn xem đẹp cái ai ní bà tay nhôm cất đôi chỉ oversize sẽ bay bàn tay bên này đó khi trong
ឲ្យវាមើលមកលយជាងហ្នឹងអ្នកនរគ្នា I think oversize លើនឹងមួយលេខសម្រាប់អ្នកនរគ្នាក៏បានដែរវាអត់បញ្ហាទេហ្នឹងហើយហើយខ្ញុំក៏សូមអរគុណទៅខាង VZN Phnom Penh ឬក៏ Cambodianstreetwear ដែលបានឲ្យជា gift មកខ្ញុំដើម្បីយកមក review ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថានៅថ្ងៃមុខខាង Cambodianstreetwear នឹងធ្វើកៅអៅដែលល្អជាងហ្នឹងហើយដូចថាមូលហេតុដែលខ្ញុំនិយាយក៏ល្អជាងហ្នឹងតែពិតកៅអៅរបស់គាត់គឺល្អហើយប៉ុន្តែគាត់ថាវាអត់ទាន់ដល់ចំណុចមួយដែលអូខេវានេះដោយសារតែវាអន់ត្រង់តែមហ្នឹងហើយកន្លែង print នេះវាធ្វើឲ្យបាច់នេះតែប៉ុណ្្នឹងទេតាមពិតសាច់កណាត់អីគឺល្អទាំងអស់ខ្ញុំឆ្លាញ់ថងហ្នឹងអូខេហើយខ្ញុំក៏អរគុណគាត់ខ្លាំងដែរដែលឲ្យកៅអៅយកមក review ហើយអ្នកនរគ្នាចង់ដឹងពីព័ត៌មានកៅអៅនឹងច្បាស់អ្នកនរគ្នាអាចចូលទៅInstagram របស់ពួកគាត់ដែលខ្ញុំដាក់ link ឲ្យនៅខាងលើអ្នកនរគ្នាអាចចូលទៅ check មើលបានហើយខ្ញុំចង់ប្រាប់អ្នកនរគ្នាថានៅក្នុង page ពួកគាត់ឥឡូវដូចជាមាន link giveaway ទៀតអញ្ចឹងហើយអ្នកនរគ្នាអាចចូលទៅlink giveaway នៅក្នុងនឹងបានអរគុណសម្រាប់ការមើលវីដេអូមួយនេះហើយការ review កៅអៅយើងក៏អស់ធំហ្នឹងដែរហ្នឹងហើយបើអ្នកនរគ្នាចូលចិត្តវីដេអូរបស់ខ្ញុំកុំភ្លេចជួយ subscribe like page ផងខ្ញុំឬមួយក៏ follow Instagram របស់ខ្ញុំដើម្បីទទួលបាននៅអ្វីដែលថ្មីអំពីស្បែកជើងឬមួយក៏ streetwear ផ្សេងៗតាមពិតទៅខ្ញុំមិនមែនអ្នកខ្លាំងអីទេពីខាងកៅអៅខាងអីហ្នឹងតែគ្រាន់តែថាខ្ញុំចូលចិត្តដោយសារតែខ្មែរយើងឥឡូវគាត់មានកំណត់ច្នៃប្រឌិតខ្ពស់ចេះចេញកៅអៅខ្លួនឯងហើយកៅអៅនីមួយៗគឺសុទ្ធតែម៉ូដលយអូខេជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយហ្នឹងហើយគឺអស់ហើយមាននិយាយទេជម្រាបលាសុខភាពល្អសំណាងល្អពីខ្ញុំThearayuthអូខេជប់ខ្ញុំភ្លេចអរគុណដល់ sponsor របស់ខ្ញុំអូខេសូមអរគុណដល់ពួកគាត់ទាំងអស់គ្នាបានដែលគាំទ្រខ្ញុំកន្លងមកតែប៉ុណ្្នឹងទេអូខេឥឡូវសូមលាម្ដងទៀតជម្រាបលាសុខភាពល្អសំណាងល្អពីខ្ញុំThearayuth